Ôi nhiều lươn ra phết đấy các bạn ạ. Ui giời, mùi đã có hương vị, nó bốc lên đã thấy thơm thơm lắm các bạn. Rất ngọt, thơm đủ các gia vị. Cái món này mà ăn cùng với bún cũng là rất ngon các bạn ạ. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món lươn bung. Hôm qua thì tôi nhấc lên đây được 3 con. Bởi vì là hôm qua mưa nước sâu quá. Tí nữa tôi sẽ đi nhấc 2 cái nữa để tôi xem được bao nhiêu lươn nữa. Thì có nhiều ta làm nhiều, có ít ta làm ít nha các bạn nha. Hôm nay tôi có nhận được một cái tin của một bạn mà ngày xưa bạn đó là được ông làm cho một món lươn bung. Thế cho nên là tôi hôm nay sẽ giới thiệu và làm cái món lươn bung đấy để cho bạn đấy nhớ được về cái tuổi thơ ngày xưa và lại nhớ được cái món ăn quê hương mà bạn ấy được ông đã làm cho ăn. Thì bây giờ tôi cũng sẽ thực hiện theo một cái món lươn như thế nha các bạn nhá. Cái món lươn này thì không thể nào thiếu củ chuối được đâu các bạn ạ. Bây giờ thì tôi phải giới thiệu tất cả với các bạn là các cái món này nó có kèm theo gia vị. Đây là dầu ăn đấy các bạn ạ. Đây là rượu. Và đây là mẻ. Và mắm tôm, thịt ba chỉ. Và gồm theo sả này, ớt này, đây hành lá này, rồi nghệ này, đây là rau răm này, đây là lá lốt này, đây là sa tế này các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ đi nhấc ống lươn các bạn nhá. Đây tôi cứ có cái hồ đây là hôm nào tôi cũng sẩm tối là tôi đi đặt 1-2 cái ống lươn. Đấy, chỗ này là chỗ nó lông. Còn có chỗ sâu quá nó không được đâu các bạn ạ. Rồi, đây là một cái nữa này. Đây, tôi lấy cái nữa. Cái này thì nó to, nó hay bị lỗi. Tôi phải buộc cái đây. Đấy, định vị đó. Cái chiều tối đến là tôi lại đặt 2-3 ống. Hôm nay tôi nhấc lên là 2 ống ấy này. Ôi, có hôm thì được 3-4 con, có hôm thì được 2-3 con. Rồi tôi vào tôi sẽ xem tôi sóc thế nào cũng có rồi. Có hôm thì nó được nhiều, có hôm được ít. Có nhiều ta làm nhiều, có ít làm ít nha các bạn nha. Đấy. Cứ cái nào chìm là để nó chết đấy các bạn. Chìm là nó chết chứ còn cái nào là sống. Con này xem nào. Con này vẫn sống. Đấy, nhiều ra phết các bạn. Được rồi. Thôi tôi lại để ra kia xong rồi còn chiều tối tôi lại làm mồi. Đánh ở ruộng thì nó mới gọi là bẩn, còn đánh ở ao này thì lươn sạch lắm các bạn ạ. Trước khi lên đã rũ rồi, cho nên lươn lúc nào cũng sạch. Đây này các bạn nhìn này này. Đấy, mấy ngày hôm nay nó mưa mà đầy cả nước như thế này này, tôi phải đứng tôi đánh ở chỗ lông nhất đấy. Đây bây giờ tôi sẽ đi thay quần áo nhá, để tôi bắt đầu làm đến lươn. Ôi nhiều lươn ra phết đây các bạn ạ. Tôi đi làm lươn đây. Con lươn nó sống ở dưới bùn là nó, nhưng mà hôm nay mưa cho nên nó cũng sạch lắm. Đấy, xong ta mới rắc muối, ta chỉ cho cái nước nó nóng ấm ấm là tự nó dẫy.
Đấy nhá, bây giờ tôi cho muối cái nó ở dãy này. Đấy. Nếu mà không đậy lại là nó chạy ra. Bây giờ ta cho nước ấm ấm nhá. Đấy, các bạn thì cho vừa thôi. Đấy, ta lắc nước muối này, muối nó sẽ tan ra. Các bạn hãy nhớ là bây giờ chúng ta làm nó có nhiều cách mà làm nó sạch. Chúng ta cho muối vào này, xong chúng ta dội cái nước ấm ấm, thế là tự con lươn nó dẫy là nó sẽ ra rớt. Chứ bây giờ như các cụ ngày xưa làm cứ cho giò bếp vào xong nó bẩn lắm các bạn ạ. Xong phải rửa đi rửa lại nó mới sạch giò. Đấy, tôi lại phải chắt nước này đi nhá. Chắt đi, tôi lại cho thêm muối vào đây. Đây các bạn nhìn đây này. Đấy. Đấy, các bạn phải cho nhiều muối vào. Nó vẫn còn khỏe lắm các bạn. Đấy, ta lại cho thêm cái nước nóng này vào, tự nó dẫy ra. Nóng nó phải dẫy. Đó. Nó dẫy càng sạch rớt các bạn. Rớt nó đã ra nhiều rồi này. Đấy. Phải như thế thì chúng ta làm nó mới sạch các bạn ạ. Tôi để đấy để cho nó ra rớt và cho nó lươn nó chết đi nhá. Xong bây giờ tôi đi đào củ chuối các bạn ạ. Đây được rồi, tôi đã tìm được cái cây này nó có củ ngon rồi. Tôi sẽ đào cái cây này lên. Đấy, tôi đã lấy được rồi. Đấy. Đấy, bây giờ là tôi phải chặt nhá. Ta chỉ lấy củ thôi các bạn ạ. Đấy. Tôi chặt đi. Đấy. Lôi cái củ chuối nó ra. Rồi. Đấy, phải lạo cho này cho sạch đã. Để lấy vào là chỉ việc này ta bóc đi, người ta thái. Đấy. Đây, ta mang vào rửa các bạn nhé. Đây, tôi đã lấy được cái miếng củ này rất là ngon các bạn ạ, ngon lắm. Ta làm như thế này là trắng phau lên rồi các bạn. Đấy, nó trắng phau lên rồi. Đấy, bây giờ tôi phải ngâm cái củ chuối này đã nhá. Xong tí nữa thái. Tí nữa thái ta lại ngâm sau. Các bạn nhớ để nó đỡ bị thâm nhá. Các bạn phải cho muối vào đây. Đấy, cho muối vào đây. Bây giờ là lươn nó sẽ ra được hết rớt rồi. Đấy. Ta lại tuốt lại lần nữa cho nó sạch đi. Đây, ta cho nước vào nhá, để ta rửa đi. Đấy, bây giờ ta cầm là nó đã rít ở trong tay rồi. Đấy, các bạn nhìn này. Bây giờ là sạch rớt, ta cầm lên thoải mái. Đây, cái nước này rớt lắm này. Đấy. Đấy, các bạn nhớ phải làm sạch nhá. Công đoạn này làm sạch để ăn nó vừa thơm vừa ngon. Đây, tôi đã làm xong cái này thì ta lại phải bắt đầu đi dọc. Dọc con lươn này ra nhá. Tôi làm xong lươn này các bạn này. Đấy. Khi rạch con lươn từ ở dưới đít lên trên đầu, sau đó chúng ta bóc hết ra, xong ta phải lấy khăn ta lau cho khô, chứ ta không rửa, ta không được rửa nước lã các bạn nhá. Đây các bạn, ta phải dần dần thế này này. Đấy. Nó bẹt ra.
Ta dần bẹt nó ra xong rồi để ta chặt từng miếng. Các bạn cứ chặt nó vào vừa vừa thôi. Đây, ta cho vào xoong. Đấy, tôi dần nó bằng như thế này. Đấy. Các bạn nhớ này này, nếu có con dao con nhọn thì các bạn đưa từ dưới đít này một cái là các bạn kéo con lươn cái lên tận đầu. Hoặc là các bạn làm bằng kéo cũng được. Ta thái thịt đấy nha các bạn nha. Đây. Đây là thịt ba chỉ. Đấy. Ta thái thịt nó nho nhỏ văn vẳn nha các bạn nha. Đừng nên thái to quá, chỉ văn vẳn này thôi. Đây, ta cho xả các bạn ạ. Đây, ta cho cả hành khô nhá, phi cho nó thơm này. Đấy. Bây giờ ta sẽ cho ớt này. Bạn nào ăn được cay thì ta sẽ cho nhiều. Bạn nào ăn không cay, ăn được ít cay thì cho ít thôi các bạn ạ. Đây là ớt này là ớt rất cay các bạn ạ. Tôi chỉ cho 2 quả thôi. Cho một ít nghệ tươi nhá. Bây giờ tôi lại giã nghệ các bạn ạ. Đó. Ta cho vào đây một lúc đã. Rồi. Còn có người thì người ta thái cho luôn đấy các bạn ạ. Có người ta thái cho luôn, không phải ngâm. Nhưng tôi là cứ làm là cứ phải ngâm với nước muối cho nó ra cái chất chát đã đi. Đây các bạn nhé, ta thái ra này. Đấy. Đấy, ngâm ở đây để cho nó ra rựa đi các bạn. Ngâm ra rựa xong người ta xào nấu thì nó mới không thâm các bạn ạ. Đấy, khi ta om nó mới hợp lý. Bây giờ tôi sẽ cho gia vị các bạn nhá. Cho quá dầu một chút. Dầu mà ít quá thì nó sẽ không được không thơm. Đây, cho mắm tôm này. Các bạn nhớ là ta sẽ cho vào tương đương mới vào khoảng độ 2 thìa rưỡi thôi. Nếu không là đậm thì các bạn. Đây là mẻ các bạn nhá. Đây là mẻ. Đây là mẻ. Mẻ thì ta cho vào 3 thìa. Đây là ta cho cà ri bơ nhá. Các bạn nhá. Các bạn ơi, ta
cho một chút sa tế nha các bạn nha. Đây ta cho rượu nha các bạn nha. Đấy, ta phải cho 3-4 thìa vào. Rồi. Ta trộn đều. Xong ta cho củ chuối vào. Các bạn ơi, nếu mà bạn nào thích ăn mì chính thì cho mì chính nhá. Cả nước mắm nữa. Đây, tôi cho rau chuối nhá. Đấy, ta trộn vào đây. Ta chỉ cho nó vừa và hợp lý thôi, không cho nhiều quá. Ăn nó sẽ nó còn có cái vị chát đấy các bạn. Đấy, ta để cho nó ngấm gia vị nhá. Tôi đi gióm bếp nha các bạn nhá. Tiện thớt đây là tôi phải thái các cái hành này, dăm này. Ta nấu xong là khi ta bắc lên là ta cho hành dăm vào nha các bạn nha, cả lá lốt nữa. Xong thì thái thêm lá lốt nha. Rồi, ta đã thái xong. Bây giờ tôi sẽ dọn cái này đi để tôi đi nồi lửa các bạn nhá. Rồi, bếp đã cháy rồi bạn ạ. Bây giờ tôi cho lên nhá bạn nhá. Ôi, tôi cho lên xong rồi để mình. Các bạn nhá, đun cho nó hợp lý đã. Ta phải giống như kiểu là ta phải chạo qua cho hợp lý. Sau khi hợp lý rồi, ta mới cho một chút nước, là nước sôi đi nhá các bạn ạ. Thì nó mới không tanh. Đấy, ta đảo cái cho đều này. Ui giời, mùi đã có hương vị, nó bốc lên đã thấy thơm thơm lắm các bạn. Ui thơm lắm các bạn ạ. Đây, ta cho nước sôi nhá các bạn nhá. Ta chỉ cho vừa thôi, chứ ta không cho nhiều. Để nó sệt sệt thôi, chứ mà đun nhiều quá là nó không ngon đâu các bạn ạ. Vừa rồi. Rồi bây giờ ta cứ để đây, ta bung mà. Đấy là ta om đấy. Ôi, chín rồi các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ cho hành với rau răm vào là ta sẽ bắc ra đấy các bạn ạ. Bây giờ tôi cho hành với rau răm đây. Là ta phải cho ra đấy các bạn nhá. Đấy, cho một chút na lốt lên để lấy dậy mùi thơm đấy các bạn ạ. Đấy, bây giờ tôi phải cho ra rồi các bạn ạ. Rồi.
Bây giờ tôi sẽ bắc ra nhá các bạn nhá. Được rồi đấy. Nào. Đây tôi đã làm xong cái món lươn bung củ chuối rồi với cả thịt ba chỉ. Các bạn nhìn thấy không? Rất là đẹp. Mà thời gian làm thì cũng không tốn nhiều đâu các bạn ạ. Làm cái này nhanh lắm. Bây giờ tôi sẽ mời các bạn cùng thưởng thức. Món này là món đặc sản đấy. Rất ngọt. Thơm đủ các gia vị. Đúng là lươn đồng có khác. Gọi là lươn nhà ở đây. Cái xương sống này nó rắn lắm. Cái món này mà ăn cùng với bún cũng là rất ngon các bạn ạ. Ăn bún cũng được mà ăn cơm cũng được. Đấy, các bạn nhớ nha, phải cho thêm một chút nước nữa thì để ăn bún mới còn có nước để ăn bún các bạn. Rất là ngon, vừa phải. Không đậm, không nhạt. Mùa này thì ăn được rất là nhiều các bạn. Ngon lắm, các bạn nhớ là nếu mà nhiều người các bạn làm nhiều mà ít người thì các bạn làm ít. Vừa ngậy và vừa ngọt các bạn. Thịt lươn rất là ngọt và ngon. Tôi phải cảm ơn các bạn đã thường xuyên theo dõi và lại còn ủng hộ cho tôi. Nhất là các bạn có những yêu cầu gì, những món ăn gì, phản phúc lại để tôi sẽ làm theo yêu cầu của các bạn. Các bạn nhớ nha, những món này phải nói rằng nó là đồng quê, quê hương thật. Nhưng phải nói rằng là tuyệt hảo là ngon đấy các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ tôi rất nhiều.
Tôi xin chân thành cảm ơn và chào tạm biệt các bạn.